Chúng ta còn nhiều việc đang chờ đợi chúng ta. Chúng ta còn rất nhiều chuyện phải làm. Chúng ta có rất nhiều chuyện chúng ta phải chuẩn bị, có rất nhiều chuyện chúng ta phải phục hồi. Few people in our nation's history have been more challenged or found a time more challenging or difficult than the time we're in now. Once in a century virus that silently stalks the country. Sẽ có những giai đoạn mà có rất nhiều người phải đối diện những cái khó khăn của lịch sử, và ngay lúc này chúng ta phải đối diện một cái đại dịch đang hành hành trên thế giới hiện nay. Rất nhiều người đã bị mất mạng. A cry for racial justice, some 400 years in the making, moves us. The dream of justice for all will be deferred no longer. A cry for survival comes from the planet itself. A cry that can't be any more desperate or any more clear. And now, a rise of political extremism, white supremacy, domestic terrorism, that we must confront and we will defeat. Chúng ta phải đối diện tình trạng phân biệt chủng tộc, tình trạng tự tôn da trắng. Những điều đó chúng ta phải đối diện và chúng ta phải chiến thắng. It requires the most elusive of all things in a democracy. Unity. Unity. Để thực hiện được cái nền bảo vệ được nền dân chủ Hoa Kỳ, điều quan trọng chúng ta phải đoàn kết. Abraham Lincoln signed the Emancipation Proclamation. When he put pen to paper, the president said, and I quote, "If my name ever goes down into history, it'll be for this act, and my whole soul is in it." My whole soul is in it. Today, on this January day, my whole soul is in this, bringing America together, uniting our people, uniting our nation. Là cái ngày mà tôi trách nhiệm là đem người Mỹ chúng ta đoàn kết lại với nhau, đem tinh thần của người Mỹ trở lại với nhau. To fight the foes we face, anger, resentment and hatred, extremism, lawlessness, violence, disease, joblessness and hopelessness. Chúng ta đối diện với sự thù ghét, những sự chia rẽ, và chúng ta đối diện cả bệnh dịch. Đó là những cái thử thách. We can put people to work in good jobs. We can teach our children in safe schools. We can overcome the deadly virus. Chúng ta phải làm sao để dạy cho các em. Chúng ta phải cho các em cái môi trường học thật là tốt. Chúng ta phải làm sao đem mọi người trở lại với nhau. The leading force for good in the world. I know speaking of unity can sound to some like a foolish fantasy these days. I know the forces that divide us are deep and they are real. But I also know they are not new. Our history has been a constant struggle between the American ideal that we're all are created equal and the harsh, ugly reality that racism, nativism, fear, chúng ta biết là những thách thức đang đặt ra chúng ta, nhưng mà trong lịch sử, nước Mỹ phải đối diện với những vấn đề khó khăn về vấn đề chủng tộc, về những cái sự mà chia rẽ, những cái tư tưởng cực đoan. Chúng ta đã đối diện những chuyện như thế. Chúng ta nghĩ đến những người đang gặp những cái khó khăn, phải tìm mọi cách để mà quay trở lại cái cuộc sống. Nhưng mà trong lịch sử này, từ trước đến nay, không bao giờ chúng ta thấy rằng là người Mỹ không có kết đoàn lại với nhau để mà vượt qua những cái khó khăn đó. Chúng ta cần phải đối xử với nhau bằng cái sự tôn trọng, một cái sự tương kính. Và khi chúng ta hành xử như thế, chúng ta sẽ xây dựng được một cái nền hòa bình và cái sự ổn định như là trong một quốc gia. Đây là giây phút lịch sử của chúng ta. Chúng ta phải đoàn kết.
And we must meet this moment as the United States of America. If we do Và chúng that, ta phải I trở thành guarantee you we một will not fail. We hiệp have chủng never, quốc của Hoa ever, Kỳ. ever, ever failed in America when we've acted together. And so today, at this time, in this place, let's start afresh, all of us. Let's begin to listen to one another again, hear one another, Bây giờ, see one ngày another. hôm nay chúng ta hãy dùng ngày hôm nay như là một ngày mới để chúng ta hãy lắng nghe lẫn Politics nhau, doesn't have to be a raging nhìn fire, lại nhau. destroying everything in its path. Every disagreement doesn't have to be a cause for total war. And we must reject the culture in which facts themselves are manipulated and even manufactured. Chúng ta phải nhận ra những cái sự thật. Chúng ta phải từ chối những câu chuyện bịa đặt. My fellow Americans, we have to be different than this. Chúng America ta has to be phải better than this. tỏ ra khác biệt And I hơn. believe America is so much better than this. Just look around. Here we stand in the shadow of the Capitol dome, as was mentioned earlier, completed amid the Civil War, when the Union itself was literally hanging in the balance. Chúng ta hãy chứng kiến cái lịch sử đang có, quý vị. Đây là cái tòa nhà được xây dựng trong thời gian nội chiến. Looking out on the great mall where Dr. King spoke of his dream. Và chúng ta hãy nhìn đến những gì chúng ta đã trải qua nơi này là nơi mà ngày trước mục sư Luther King đã đọc cái bài diễn văn ở nơi này để mà đoàn kết người Mỹ. And today we mark the swearing in of the first woman in American history elected to national office, Vice President Và Kamala ngày hôm Harris. nay chúng ta chứng kiến lịch sử ở nước Mỹ là một phụ nữ trở thành phó tổng thống của đất nước này. Across the Potomac from Arlington Cemetery, where heroes who gave the last full measure of devotion rest in eternal peace. Và cũng nơi đây chúng ta sẽ thấy nghĩa trang Arlington là nơi chôn cất những anh hùng đã xây dựng lên đất nước Mỹ. To drive us from this sacred ground. It did not happen. It will never happen. Not today, not tomorrow, not ever. Not ever. To all those who supported our campaign, I'm humbled by the faith you've placed in us. To all those who did not support us, let me say this. Hear me out as we move forward. Take a measure of me and my heart. And if you still disagree, so be it. That's democracy. That's America. The Với những right người to đã dissent bỏ phiếu cho peaceably tôi thì tôi ở đây nhận within the nhiệm vụ với guardrails quý of vị. our Còn republic với is những người perhaps không this có nation's họ greatest bỏ phiếu cho strength. tôi vẫn còn những ý kiến Yet hear me bất đồng. clearly. Hãy tin tưởng vào Disagreement tôi. must not lead to Chúng ta disunion. chấp nhận cái sự bất đồng ý kiến, đó là dân chủ. I will be a president for all Americans. All Americans. Tôi sẽ là tổng thống của tất cả mọi người. And I promise you, I will fight as hard for those who did not support me as for those who did. Tôi sẽ cầu nguyện cho tất cả mọi người, những người đã không bỏ phiếu cho tôi và tất cả mọi người. Many centuries ago, Saint Augustine, a saint of my church, wrote that a people was a multitude defined by the common objects of their love. Defined by the common objects of their love. What are the common objects we as Americans love that define us as Americans? I think we know. Opportunity, security, liberty. Những điều mà người Mỹ đang chờ đợi mà tất cả mọi người chúng ta đều hiểu, đó là những cơ hội, sự yên bình và thịnh Recent vượng. weeks and months have taught us a painful lesson. There is truth and there are lies. Lies told for power and for profit. And each of us has a duty and a responsibility. Tất cả chúng ta hãy nhìn vào sự thật, bởi vì những lời nói dối không đưa đem đến sự thật. Những lời nói dối chỉ đem đến những cái lợi ích, quyền lợi cá nhân. Chúng ta phải bảo vệ chân lý, sự thật. Look, I understand that many of my fellow Americans view the future with fear and trepidation. I understand they worry about their jobs.
Tôi I hiểu understand, like my rất dad, nhiều they lay người in bed staring at the trong at chúng night, ta staring lo at the lắng ceiling, một cái wondering, tương lai, một nền can I kinh keep my tế health không ổn care? định. Can I pay my mortgage? Thinking about their families, about what comes next. Và chúng ta I lo lắng promise cho you I gia đình get chúng it. ta điều gì sẽ xảy ra kế tiếp trong thời But dịch the này. answer is not to turn inward, to retreat into competing factions, distrusting those who don't look like you. Quý vị Or gặp worship những the cái way vấn you đề, do, nhìn những người mà or chúng don't ta get their chúng news ta from thấy là the chúng ta same không tin sources được, you do. bởi vì họ không giống như chúng We ta, must end this không giống cùng màu da của chúng ta. uncivil war that pits red against blue, rural versus urban, conservative versus liberal. We can Những do người có những this cái quan điểm khác nhau, if we cấp open tiến, our bảo thủ. souls instead of hardening our heart. If we show a little tolerance and humility, and if we're willing to stand in the other person's shoes, as my mom would say, just for a moment, stand in their shoes. Because here's the thing about life. There's no accounting for what fate will deal you. Some days, when you need a hand, there are other days when we're called to lend a hand. That's how it has Chúng to ta hãy be. nhìn It's tất what cả we do mọi for one người, another. chúng ta nhìn And vào một if hoàn cảnh của từng người, bởi we vì are this way, our ngày hôm country nay will be có thể chúng stronger, ta là cái người more cần sự giúp đỡ, prosperous, nhưng mà ngày khác more ready chúng ta sẽ for là the người đi future. giúp đỡ những người And we khác. can still disagree. My fellow Americans, in the work ahead of us, we're going to need each other. We need all our strength to persevere through Trong this những ngày dark sắp winter. tới, tất cả chúng ta We're entering đều what may be the cần toughest and deadliest period of the lẫn nhau virus. để mà vượt qua We những cái must set khó khăn. aside politics and finally face this pandemic as one nation. Chúng ta phải One vượt qua nation. những cái trở ngại And I chính trị để promise chúng you ta this, chiến thắng cái as bệnh the dịch Bible này. says, weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. We will get through this together. Together. Chúng ta sẽ cùng nhau Look, vượt qua folks, những cái khó khăn mà all bệnh my dịch colleagues đang I serve with in đặt the ra House trước mặt and chúng Senate ta. up here, we all understand the world is watching. Chúng ta Watching all of us đều today. hiểu tất cả thế giới đang nhìn So chúng ta. here's my message to those beyond our borders. Đây là thông điệp của tôi gửi cho tất cả America mọi has người been tested. bên ngoài biên giới Hoa Kỳ. And we've come out stronger for it. We will repair our alliances and engage with the world once again. Not to meet yesterday's challenges, but today's and tomorrow's challenges. Chúng tôi sẽ củng cố lại những And we'll quan hệ với lead đồng minh. Chúng tôi sẽ Not nhận ra merely by trách the nhiệm của example mình of trước our thế giới, power, but by the power of our example. và chúng tôi sẽ thể hiện vai trò của nước Mỹ trên thế giới We'll một be a lần nữa, và strong chúng tôi and sẽ thể trusted hiện partner for điều này peace, bằng cách progress and security. đưa ra một cái mẫu mực Look, you all know cho we've thế been giới. through so much in this nation. And my first act as president, I'd like to ask you to join me in a moment of silent prayer. Remember all those who we lost in this past year to the pandemic. Và Those tôi kêu gọi 400,000 quý vị, fellow chúng ta hãy Americans, tưởng moms, nhớ đến dads, những người husbands, wives, sons, vừa daughters, 400.000 friends, người neighbors, Mỹ and đã vừa coworkers. mới mất mạng vì bệnh dịch. We'll honor them by becoming the people and the nation we know we can and should be. Và So chúng I ta ask hãy you, nhớ lại họ, let's say a và chúng silent ta prayer làm tưởng niệm họ for tốt nhất those who've lost bằng their cách lives and those left behind chúng ta and for đoàn our kết country. lại với nhau, để lại những cái bất đồng phía sau lưng. Thưa quý vị, tân Tổng thống Joe Biden kêu mọi người Amen. cho một cái phút mặc niệm để tưởng nhớ những người đã chết vì bệnh dịch. This is a time of testing. We face an attack on our democracy and on truth, a raging virus, growing inequity, the sting of systemic racism, a climate in crisis,
America's role in the world. Any one of these would be enough to challenge us in profound ways. But the fact is, we face them all at once. Chúng ta đang Presenting đối this diện nation với with những cái khó one khăn of the trên thế gravest giới, responsibilities từ we've had. chuyện bệnh dịch đang hoành hành Now cho we're đến going to be tình trạng tested. Are khí we hậu going to bị đe step dọa. up? All Chúng ta of us? đối diện những cái sự mà chia It's time rẽ for toàn cầu boldness. hiện nay, nhưng mà chúng ta For sẽ there's vượt so qua much to nếu do. mà chúng ta kết đoàn And lại với this nhau. is certain. I promise you, we will be judged, you and I, by how we resolve these cascading crises of our era. We will rise to the occasion is the question. Will we master this rare and difficult hour? Will we meet our obligations and pass along a new and better world to our children? Chúng ta đang I believe chuẩn bị we must. I'm sure you do thử as thách well. của lịch I sử believe đang đặt we ra will. trước mặt chúng ta. And when Chúng ta we phải làm do, sao để chứng tỏ we'll mình, write the next để great mà chapter đem lại một cái in tương the lai history of the tốt United đẹp States cho of con America, cháu the của chúng ta. American story. A story that might sound something like a song that means a lot to me. It's called American Anthem. There's one verse that stands out, at least for me, and it goes like this. The work and prayers of century have brought us to this day. What shall be our legacy? What will our children say? Let me know in my heart when my days are through. America, America, I gave my best to you. Let's us add our own work and prayers to the unfolding story of our great nation. If we do this, then when our days are through, our children and our children's children will say of us, they gave their best. Chúng ta phải They làm did sao their duty. cho thế hệ con They cháu của healed chúng a ta broken land. biết rằng là khi chúng ta đã My thực fellow hiện Americans, I những close gì the day chúng ta where I làm trong began, những ngày qua, with là the chúng ta làm sacred oath. trong trái tim của mình, Before làm God việc này and all of cho you, đất nước Mỹ, I để give con you cháu my của word. chúng ta sẽ nhận ra rằng I là will always những level người with đi you. trước, cha mẹ của chúng nó I will đã làm defend tất the cả mọi Constitution. I'll defend our gì, democracy. tất cả những gì họ có thể làm I'll vì defend nước Mỹ. America. And I'll give all of you, keep everything I do in your service, thinking not of power but of possibilities, not of personal interest but the public good. And together we Tất cả shall những write gì an tôi kêu gọi American mọi người, story chúng ta hãy làm. Đừng nghĩ vì về quyền lực của chính mình mà chúng ta làm. Đây là một cái chuyện tốt cho tất cả mọi người. a story of decency and dignity, love and healing. Chúng ta hãy Greatness and để goodness. tất cả mọi chuyện làm May việc this be the story that để mà guides us, hàn gắn the story that vì inspires us, tình and the thương story cho that tất tells cả mọi người. ages yet to come that we answered the call of history. We met the moment. Democracy Chúng ta and phải hope. sẵn sàng. Chúng ta đang đối diện với cái sự khó khăn lịch sử đặt ra của chúng ta và chúng ta That cần phải vượt America qua. secured liberty at home and stood once again as a beacon to the world. That is what we owe our forebears, one another, and generation to follow. So, with purpose and resolve, we turn to those tasks of our time, sustained by faith, driven Chúng by ta đối conviction, diện với những cái khó khăn phải đem nước Mỹ trở lại hàng đầu, và đó là những cái điều mà chúng ta phải thực hiện. May God bless America, and may God protect our troops. Thank you, America. Thưa quý vị, chúng ta vừa mới nghe bài diễn văn nhậm chức của tân Tổng thống Joseph R. Biden. Trong cái thông điệp ngày hôm nay, như quý vị vừa nghe, điều ông nhắc đi nhắc lại đó là nước Mỹ phải đoàn kết để mà vượt qua những cái khó khăn đã và đang đặt ra trước mắt. Người Mỹ cần phải đoàn kết lại sau một cái thời gian chia rẽ, và chúng ta phải tìm sự thật. Chúng ta đừng có để cho cái sự gian dối mà nó tiếp tục đè nặng lên tâm trí của mọi người. Bởi ông nói là cái sự gian dối không đem lại cái lợi ích chung cho mọi người. Nó chỉ là những cái toan tính cá nhân. Ladies and gentlemen, please welcome Garth Brooks to perform Amazing Grace. Thưa quý vị, nam ca sĩ nhạc đồng quê nổi tiếng Brooks sẽ biểu diễn bài Amazing Grace. Đây là những bài hát truyền thống của nước Mỹ.
how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun. If I can ask you to sing this last verse with me, not just the people here, but the people at home, at work, as one, united. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Tem SBTN Go mọi lúc mọi nơi, hình ảnh HD, âm thanh rõ ràng, chỉ có 9,99 đồng cho một tháng sau 7 ngày dùng thử. Quý vị có thể tải SBTN Go trên Google Play, Apple Store, Roku hoặc Amazon.